hoa, muôn người vui tươi đón Chúa xuân, chúc một năm sống vui phát tài. Cho dân làng lúa nặng thêm bông, cho vườn cây xanh trái đơm hoa, vui đồng xanh lúa thơm cây cày. Xuân xuân về trai gái mừng vui, xuân lên chùa ước nguyện tình riêng, cho ngày sau duyên sẽ anh và em sống bên nhau suốt đời. Xuân xuân về cho bé tuổi thêm, bé đến trường bé học điều ngoan, vui tuổi thơ trong lớn mau khôn, mai ngày sau dựng cho nước nhà. Người năm mới lên hương, ngành nghề doanh thương tha hồ hốt bạc, con cháu hồng lạc lúa gạo đầy kho, lứa tuổi học trò thành tài đỗ đạt, nghệ sĩ đi hát nhạc hội thành công, khách tới coi đông chúc mừng năm mới. Sinh ra mỗi con người chúng ta, quê hương có tiếng hát du ầu ơ của mẹ, du ta từ thuở nọt lòng, và tiếng hát du của mẹ lắng đọng theo ta đi suốt cuộc đời. Quê hương như người cha già, nó bình dị giống như cây tre khóm trúc, nhưng cũng rất cứng cỏi hiên ngang vượt qua được những bão táp phong ba của cuộc đời để đưa ta khôn lớn trưởng thành. Quê hương là cội nguồn của tổ tiên, là nơi chôn rau cắt giống, nơi có biết bao nhiêu kỷ niệm thân thương của tuổi ấu thơ. Quê hương gắn liền với cây đa bến nước, với những con đường dòng sông cây cầu, và những cánh cò bay lả trên những cánh đồng bát ngát hương quê. Trong tâm thức của mỗi con người, quê hương trong mỗi con người chúng ta thiêng liêng như vậy đó. Cho nên dù đi đâu về đâu, lúc nào ta cũng nhớ về quê hương bằng tình cảm trong sáng và thiết tha đến vô cùng. Cây có cội, nước có nguồn, chim có tổ, người có tông. Cây có gốc mới trổ cành xanh lá, nước bởi có nguồn mới thành biển cả sông sâu. Con người nguồn gốc ở đâu, nhờ tổ tiên trước kiếp sau có mình. Truyền thống văn hóa làng xã ra đời cùng với việc lập làng tồn tại và phát triển cùng với tiến trình lịch sử.
mỗi làng có những truyền thống riêng được nhân dân trong làng duy trì từ đời này qua đời khác. Có những phong tục tập quán đã ăn sâu vào đời sống tinh thần của người dân từ bao đời, nay vẫn được duy trì, phát huy và trở thành một nét đẹp đáng tự hào của văn hóa làng xã. Có thể nói từ bao đời nay, người dân Việt Nam luôn đề cao sự tôn kính đối với các bậc cao niên, những người đã có nhiều đóng góp cho gia tộc và cộng đồng. Để thể hiện niềm tôn kính đó, người dân Việt thường tổ chức những nghi lễ long trọng để tri ân, tôn vinh các bậc tiền bối như lễ khao lão, yến lão. Và những nghi lễ này đã trở thành phong tục tập quán tốt đẹp của người Việt. Người Việt Nam quan niệm ông bà cha mẹ sống lâu là niềm hạnh phúc, là phúc đức cho con cháu. Lễ chúc thọ ở các làng quê là ngày hội của truyền thống uống nước nhớ nguồn cao đẹp. Sang mẹ tôi già thêm một tuổi,
mỗi mùa xuân sang, ngày tôi xa mẹ càng gần. Dù biết như thế, tôi vẫn phải tin, tôi vẫn phải tin mẹ đang còn trẻ. Mỗi mùa xuân về, mẹ thêm tuổi mới. Mỗi mùa xuân mới, con mừng tuổi mẹ. Mỗi mùa xuân mới, con mừng tuổi mẹ.
làm con phải hiểu. Anh ơi có nhớ năm xưa, những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng, cùng đức sinh thành. Người hỡi đừng quên, không cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Làm người ở trên đời nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành nhờ anh mà có ta. Uống nước nhớ làm con phải hiểu, cùng cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Việt Nam và công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ đạo kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Vậy tổ chức lễ mừng thọ cho cụ tuổi 90 hôm nay là một kết quả đáng phấn khởi, đáng khích lệ cho gia đình cụ. Kính thưa cụ, ơn nhờ phúc ấm của tổ tiên nội ngoại, ngày 1 tháng 1 năm 2024, Trung ương Hội
người cao tuổi Việt Nam đã có thư chúc thọ cụ tuổi 90. Kế theo đó là chi hội cao tuổi thôn Chi Nê tổ chức mừng thọ toàn bộ các cụ trong thôn tuổi 70, tuổi 75, tuổi 80, tuổi 85, tuổi 90, tuổi 95. Nhưng ở làng ta chưa có ai tuổi 100 trong năm nay. Hôm nay ngày chủ nhật 18 tháng 2 năm 2024, tức là ngày 9 tháng Giêng năm Giáp Thìn, các con của cụ tổ chức lễ mừng thọ mẹ toàn thể chi họ đến để kính chúc cụ được mạnh khỏe, ngày càng sống lâu, cầu chúc cho cụ là bách niên giai lão. Thế hôm nay trong chi họ có một bức chúc thọ, nội dung của bức chúc thọ là có ghi ngày xuân hạnh phúc bình an đến, năm mới vinh hoa phú quý về, chúc cho cụ phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Thay mặt cho anh em trong chi họ, tôi đề nghị ông cử gửi quà tặng cụ. Xin kính mời ông cử. Vâng, xin chào cụ. Cụ đến dự buổi tổ chức lễ mừng thọ cùng anh em trong cháu. Chào cụ, mời cụ xin nước ạ. Vâng ạ, chúng cháu xin phép, chúng cháu tiếp tục. Để thể hiện tấm lòng của anh em trong chi họ, anh em chúng cháu có một vần thơ để chúc cụ như thế này cụ nhá. Ơn nhờ phúc ấm của tổ tiên, Tết này cụ được 90 niên, tinh thần khỏe mạnh, lòng trong sáng, tích đức tu nhân sống thảo hiền, phấn khởi xuân nay mừng tuổi thọ, chúc cụ trường sinh ngoại bách niên. Vâng, kính thưa các cụ, các ông, các bà và toàn thể quý khách tới dự buổi lễ mừng thọ của cụ hôm nay. Nhân buổi đầu xuân năm mới, cho phép anh em trong chi họ Nguyễn Trọng xin gửi tới các cụ, các ông, các bà là tình thông gia, là anh em hàng xóm láng giềng, là anh em bên nội bên ngoại của cụ, lời chúc mừng đầu năm mạnh khỏe, gia đình an khang, thịnh vượng và hạnh phúc. Xin cảm ơn. Đại diện gia đình có ý kiến gì? Vâng, xin mời ông Phả có ý kiến. Các ông, các bà, các cháu, nay đúng là ngày đầu xuân, cụ nhà cháu lên tục tuổi 90 niên, thì được các bác, các chú, các cháu đến chúc phúc cho bà cháu. Cháu xin cảm ơn tất cả các ông, các bà, các cụ. Vâng, xin cảm ơn lời phát biểu của ông Khai là đại diện cho các con. Cảm ơn chi họ, cảm ơn đến tất cả toàn thể các cụ không các bà. Xin kính mời các cụ không các bà ra bàn xây nước để tiếp tục bây giờ. Chào, cảm ơn ạ. Chào. Thôi ít người thì đứng cũng được ạ. Ít người đứng được. Hai cái này của em à. Đây cái bên áo pháo này các bạn cầm đi về. À đây ạ. Rồi, cháu cảm ơn ạ. Xong ạ. Không,
Bác cầm hai bác đằng sau cầm cao lên ạ. Đấy, hai bác thanh niên ở đằng sau khỏe cầm lưng cao lên đấy. Tôi cũng xin thưa với các cụ công các bà, hôm nay là ngày bà chị tôi là nói chung được cái tuổi 90 thì trong gia đình chúng tôi anh em cùng toàn thể con cháu và là có một ít quà để mừng thọ của cụ là năm nay được cái tuổi 90. Thế để xin ý kiến của các cụ là tình cảm như thế, xin cảm ơn. Vâng ạ. Kính thưa các cụ, các ông, các bà bên ngoài, nơi sinh ra và lớn lên của cụ. Hôm nay các con của cụ tổ chức lễ mừng thọ mẹ, có nhớ tới các cụ, các ông, các bà bên ngoài. Các cụ, các ông, các bà sang chúc thọ bà chị, rồi là bà cô. Thế lại có bức mừng thọ để tặng và quà tặng cụ. Thay mặt cho các con của cô, cháu xin được cảm ơn các cô, cảm ơn toàn thể các ông, các bà, đại gia đình bên họ ngoại và Xuân Giáp Thìn. Kính chúc toàn thể các cô bên họ ngoại mạnh khỏe, gia đình an khang thịnh vượng và hạnh phúc ạ. Xin cảm ơn. Bể cả sông sâu ơi, người ta sinh trưởng bởi đâu? Ơi người ta sinh trưởng bởi đâu? Gốc là tiền tổ ăn nên sâu rõ ràng. Sinh ra con cháu các hàng quê khỏe thịnh vượng, thọ trường vương anh ngày hôm nay nhân tiết ngày đành nghỉ. Hôm nay nhân tiết ngày lành, cháu con niên lễ tâm thành mà dâng lên, quân dâng lên bái nguyện tổ tiên. Con dâng lên bái nguyện tổ tiên, dù đời thoái phổ hay biển gian tâm, chim tung cành
ơn nhà thiên tổ ngọc trần hoan, trăm mỏ gian lao còn nhớ câu bách điểu quy sao. Điều quy sao trăm khe ngàn suối dồn vào một sông, ơn tiên tổ vun trồng cây đức thừa tinh thần phăng vặc ngàn tu con nhớ câu ân thủy nguyện xưa. Người cơ đồ vững sao, ơn tiên tổ đời đời hương khói cửa hò ta, dòng dõi châm oanh từ ngày nay nước tiếng thơm danh. Nhờ ơn thiên tổ cho thành nở hoa, đức sáng gọi dân hà cầm tu đức gian thần vũ chùa bao la này đuốc thiêng sáng soi lòng ta, ơn dòng giữa mẹ công cha bày chay. Hỏi rằng người ở cung tiên à, hay định sinh chắc sang về miền dương gian, thăm con cháu thăm làng xóm khu thăm phố phường, dòng họ gần xa có nơi ăn chốn ở trong nhà. Khi à có nơi ăn chốn ở trong nhà, suy thời phù hộ thinh đà mừng vui con dâng văn tròn đi đủ đời. Xin có một đôi lời nhắc nhau muốn sang ta phải bắt cầu muốn ăn quả ngọt bảo nhau vun trồng nay hóa Phật vì công ơn đức tấm lòng thành lễ bạc con kính dâng xin giải bày mấy khúc ca văn cầu xin tiên tổ ngài lâm độ chi tổ tiên dòng họ là đây. Thank you.
tháng năm xa xôi cất biệt, trên từng lối mòn hàng tre xưa nay đã già nua, tìm lại mẹ yêu nơi làng quê, tháng năm mong chờ mong người con, đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ và nơi chốn xưa. Dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, như quay năm nào mẹ gian nắng dài nắng dầm mưa, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con, miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm tình. Thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, như quay năm nào mẹ gian nắng dài nắng dầm mưa, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con, miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm tình. Hãy subscribe.
thái bình rạn rào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ mãi như đồng lúa chiều rì rào. Tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng. Mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mà từng hồ. Lời ru mát mát êm như sáo diều rực rỡ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát. Đã yên giấc mẹ hiền vui sướng biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày lặn lội reo néo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quặn thân gầy mẹ hiền. Một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chia. Chan chứa trên bao xóm làng gần xa. Tình mẹ dâng tới trăng ngàn đứng lặng để nghe. Lời ru giao duyên nuôi đôi suối rừng răng tre. Sóng ven thái bình im lìm khi tiếng lòng nuôi nấng vô về những ngày còn thơ. Một tình thương mến em như tiếng đàn lời ca. Mẹ hiền sớm tối khuyên nhủ bao lời mặn mà khắc ghi bên lòng con trẻ muốn bước. Trên đường sớm chiều về đâu. Dù khi mưa gió tháng ngày trong đời bể dâu. Dù cho phai nắng nhưng lòng thương chẳng bạc màu. Vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng. Vây dưới bóng thank you.
lộc tổ tiên thêm tuổi thọ, con tròn đạo hiếu cháu chăm ngoan, an khang thịnh vượng nhà thành đạt, phú quý khang cường vạn vạn xuân. Yêu lắm y mẹ y hiền thời thơ ấu, không y quên mẹ ru giấc bên nồi. Những lời ru đồng vẫn y vang thuở nào y. Mẹ mong y con khôn y lớn nên y người để giúp ích cho đời. Những lời của mẹ năm y xưa ghi khắc trong tâm, động vào côi óc suốt chặng đường y qua. Lớn lên y người mẹ ơi suốt cuộc đời, lời ru của mẹ theo con nâng bước đường y con đi. Thời gian đi trôi mỗi tuổi mỗi già, xương trắng mai đầu đi. Cuộc đời dâu bé bé dâu.